Sau nhiều tuần liên tiếp nhận tín hiệu tích cực từ hậu phương vững chắc Hoa Kỳ làm nóng mặt Trung Quốc, Đài Loan mới đây lại bất ngờ bị Mỹ liệt vào danh sách đen đánh bắt cá bất hợp pháp, hoặc là thay đổi, hoặc là sẽ tiếp tục có mặt trong danh sách đen trừng phạt của Mỹ. Trong lúc đó, lợi dụng hình ảnh và vị thế của Mỹ bị lung lay vì kết cục ở Afghanistan, Trung Quốc đang nỗ lực đổ thêm dầu vào lửa để làm tan rã mối quan hệ vốn không chính thức giữa Mỹ và Đài Loan. Tuy vậy, Đài Loan đã lên tiếng nhắc nhở, đừng ảo tưởng về viễn cảnh tương tự Afghanistan sẽ xảy ra ở hòn đảo. Liệu rằng khu vực này đã có sự chuẩn bị gì để tiếp chiêu với những cuộc tấn công tiềm tàng? Trở lại với hiện trạng tại Afghanistan, ngay sau khi Taliban tuyên bố là kẻ chiến thắng, Tổng thống Pháp cảnh báo Afghanistan có thể thành thánh địa cho khủng bố. Cùng lúc, 3 tờ báo hàng đầu Mỹ kêu gọi chính quyền Tổng thống Biden giúp sơ tán phóng viên. Phía Liên Hiệp Quốc cũng phải đánh tiếng kêu gọi xây dựng chính phủ mới hòa bình và bình đẳng tại Afghanistan. Thế nhưng, cuộc chơi chính trị không bao giờ chỉ tồn tại một phe phái. Trong lúc nhiều nơi bày tỏ lo ngại, Đại sứ Nga lại khen tình hình Afghanistan dưới thời Taliban tốt hơn chế độ cũ. Vậy, 24 giờ đầu tiên tại Afghanistan sau khi đổi chủ đang diễn tiến ra sao? Hãy cùng theo chân phóng viên thường trú của Reuters. Những thông tin đáng chú ý khác, quân đội Philippines bắn hạ 16 tay súng phe nổi dậy, tịch thu nhiều vũ khí. Quốc vương Malaysia kêu gọi đảng phái đoàn kết trong lúc tìm kiếm thủ tướng mới. Mỹ khuyến cáo hạn chế di chuyển đến Iran làm bùng nổ căng thẳng. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 18 tháng 8 ngay sau đây. Sau nhiều tuần Mỹ bật tín hiệu xanh ủng hộ Đài Loan, đơn cử như thương vụ bán vũ khí đầu tiên dưới thời chính quyền ông Biden gây nóng mặt Trung Quốc, thì vào hôm qua 17 tháng 8, lần đầu tiên Đài Loan bị Mỹ liệt vào danh sách các khu vực đánh bắt thủy hải sản bất hợp pháp IUU, bao gồm những hành vi đánh bắt không báo cáo và không được kiểm soát. Tờ Taiwan News trích dẫn báo cáo cho biết Đài Loan được liệt kê là một trong 7 nơi đánh bắt bất hợp pháp IUU. Đồng thời, trong báo cáo 6 tháng mới nhất của Cục Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia Mỹ, NOAA có tiêu đề Cải thiện quản lý nghề cá quốc tế. Hòn đảo cũng là một trong 29 khu vực bị nêu tên làm gương điển hình. Cùng với Đài Loan, trong danh sách còn có Costa Rica, Ghana, Trung Quốc, Nga, Senegal và Mexico. Dựa trên các cuộc điều tra của tổ chức phi chính phủ Hòa bình xanh Greenpeace, Hoa Kỳ cho rằng một số tàu đánh cá Đài Loan đã vi phạm các biện pháp bảo vệ do 3 tổ chức quản lý nghề cá khu vực đưa ra và tiến hành đánh bắt bất hợp pháp ở Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Những chiếc tàu này đã bị buộc tội vi phạm các quy định về chuyển đổi tàu và các biện pháp bảo vệ cá mập. Đối với các quốc gia và khu vực bị liệt vào danh sách khai thác cá IUU, chính phủ Hoa Kỳ sẽ đàm phán với họ để cải thiện trong vòng 2 năm tới. Nếu không đạt được tiến bộ, Mỹ có thể dùng đến các biện pháp trừng phạt, chẳng hạn như hạn chế cập cảng đối với tàu đánh cá tại các cảng của Mỹ, bên cạnh các hạn chế thương mại liên quan. Greenpeace cho biết Hàn Quốc đã bị NOAA liệt vào danh sách quốc gia đánh bắt IUU vào năm 2019, nhưng quốc gia này đã sửa đổi luật và siết chặt kiểm soát, đồng thời thu hồi giấy phép của những ngư dân làm sai quy định hoặc buộc họ phải ngừng hoạt động tàu thuyền của mình. Tờ CNA cho biết trước những nỗ lực khắc phục, Hàn Quốc sau đó đã được xóa khỏi danh sách. Hiện tại, Greenpeace kêu gọi Đài Loan tăng cường giám sát hàng hải, cải thiện việc thực thi pháp luật và quản lý tốt hơn các công ty thủy sản, vốn có nhiều ảnh hưởng đối với ngành đánh bắt cá. Mối quan hệ giữa Mỹ và Đài Loan còn được truyền thông Trung Quốc tranh thủ đổ dầu vào lửa, trong bối cảnh Mỹ bị chỉ trích vì đã thất bại hoàn toàn sau 20 năm đóng quân cùng các đồng minh tại Afghanistan và để chính quyền Kabul rơi vào tay lực lượng Taliban. Phía Trung Quốc cũng nhắc lại viễn cảnh bi thương này sẽ xảy ra không xa đối với hòn đảo. Tuy vậy, theo ông Tô Trinh Sương, người đứng đầu nhánh hành pháp của Đài Loan hôm thứ Ba 17 tháng 8 vừa lên tiếng khẳng định rằng Đài Loan sẽ không sụp đổ giống như Afghanistan trong trường hợp bị bùng nổ một cuộc chiến ở eo biển. Thậm chí, theo Reuters, ông Tô còn đưa ra một lời cảnh báo gián tiếp dành cho cường quốc phía bên kia eo biển rằng không nên ảo tưởng về việc những người Đài Loan sẽ để mất hòn đảo của mình. Quốc gia phía bên kia eo biển không đâu khác chính là Trung Quốc. Và từ trước đến nay, chính quyền Bắc Kinh đã luôn coi Đài Loan là một tỉnh chợ thống nhất và thậm chí đe dọa sẽ sử dụng đến vũ lực nếu cần. Hiện trạng thực tế, Trung Quốc đã và đang gia tăng áp lực quân sự và ngoại giao để buộc Đài Bắc chấp nhận chủ quyền của Trung Quốc, khiến Washington và các nước phương Tây khác lo ngại. Mặc dù giống như các nước khác, Mỹ cũng duy trì mối quan hệ không chính thức với Đài Loan, thế nhưng như FBNC đã nhiều lần đưa trong các bản tin trước, nước Cờ Hoa vẫn liên tục có những hành động hậu thuẫn cho hòn đảo, như các thương vụ vũ khí, cử quan chức Mỹ đến hòn đảo để ngoại giao và cả huấn luyện quân sự.
Tất cả những điều này đều khiến cho Trung Quốc nổi đoá và nhiều lần cảnh báo sẽ có hành động đáp trả xứng đáng. Do vậy, khi thế cục của Afghanistan đi vào ngõ cụt, khiến cho hình ảnh của Hoa Kỳ lao dốc, cũng là thời điểm thích hợp để các nước đối thủ dùng làm tấm gương sáng cảnh cáo các đồng minh và những khu vực mà Mỹ đang hậu thuẫn. Trở lại với nội bộ Đài Loan, khi được hỏi liệu lãnh đạo hòn đảo Thái Anh Văn hay bản thân ông Tô Trinh Sương có chạy trốn nếu kẻ thù ở ngay trước cổng như ở Afghanistan hay không, ông Tô nói rằng cả ông và người Đài Loan đều không sợ bị giết hoặc bị bắt giữ. Điều quan trọng là phải đồng tâm hiệp lực bảo vệ nơi mình sinh sống. Theo quan điểm của ông Tô, nếu một quốc gia hay khu vực đã rệu rã và hỗn loạn từ trong nội bộ, thì sự trợ giúp từ nước ngoài cũng không thể mang đến khác biệt. Thêm một thông tin đặc biệt được tiết lộ, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn hiện đang giám sát một chương trình hiện đại hóa quân sự đầy tham vọng nhằm thúc đẩy ngành công nghiệp vũ khí trong nước và biến Đài Loan trở thành con nhím được trang bị vũ khí tiên tiến, có tính cơ động cao để khiến bất kỳ cuộc tấn công nào của Trung Quốc trong tương lai cũng đều trở nên khó khăn nhất có thể. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đầu tuần này đã cảnh báo các nhóm phiến quân Hồi giáo rất có thể sẽ nhanh chóng trục lợi từ hỗn loạn ở Afghanistan. Ông Macron nói thêm, Pháp sẽ làm mọi điều có thể để đảm bảo Mỹ, Nga và châu Âu có phản ứng chung phù hợp. Các nhóm cực đoan đang hiện diện ở Afghanistan và tìm kiếm lợi ích từ sự bất ổn. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc sẽ sớm đưa ra một phản ứng thống nhất, có quyết định chung để tái thiết sự ổn định, đòi hỏi cần có hành động chính trị và ngoại giao. Chúng ta nhất định phải thực hiện điều đó trong vài ngày tới. Afghanistan không thể một lần nữa trở thành thánh địa dung túng cho phần tử cực đoan như trong quá khứ. Chúng ta cần phải chống lại kẻ thù chung đe dọa sự ổn định và hòa bình thế giới. Ngoài ra, Tổng thống Macron lo ngại sự sụp đổ của chính quyền Kabul và việc Taliban trở lại cai trị Afghanistan sau 20 năm có thể làm bùng nổ một làn sóng di cư mới càn quét khắp châu Âu. Ông nói nước Pháp sẽ tiếp tục bảo vệ những người dễ tổn thương nhất, đồng thời góp vai trò lớn trong các nỗ lực quốc tế để tiếp nhận người nhập cư một cách công bằng, trật tự, cùng nhau san sẻ trách nhiệm chung. Theo ông Macron, Pháp, Đức và nhiều nước châu Âu khác sẽ thảo luận cùng nhau để đưa ra một sáng kiến thống nhất và toàn diện về vấn đề nhập cư đầy thử thách này. Người phụ trách xuất bản báo Washington Post, ông Fred Ryan mới đây đã gửi thỉnh cầu đến chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi sơ tán các nhà báo và gia đình họ ở Afghanistan sau khi Taliban giành quyền kiểm soát toàn bộ quốc gia này. Cụ thể, ông Ryan đã gửi email đến Cố vấn An ninh Quốc gia Jake Sullivan với tiêu đề khẩn cấp đảm bảo an toàn cho phóng viên Mỹ. Lá thư có đoạn viết: Jake, đây là lời yêu cầu khẩn thiết từ tòa soạn Washington Post, New York Times và Wall Street Journal. Chúng tôi mong muốn 204 phóng viên, nhân viên hỗ trợ và gia đình họ được hộ tống đến khu vực do quân đội Hoa Kỳ bảo vệ ở sân bay Kabul. Từ đó họ có thể an toàn chờ đợi các chuyến bay sơ tán công dân để về nước. Lá thư của ông Ryan viết rằng phóng viên từ 3 tờ báo nói trên đang ở trong vòng nguy hiểm và cần được chính phủ Mỹ đảm bảo an toàn. Ông Ryan kêu gọi Washington cần cân nhắc tiến trình sơ tán phù hợp nhất. Hiện chưa ghi nhận phản hồi của giới chức Mỹ về thỉnh cầu di tản các phóng viên. Từ đầu tuần này, sân bay quốc tế ở thủ đô Kabul đã rơi vào hỗn loạn nghiêm trọng. Hàng ngàn người đổ dồn về sân bay để tìm kiếm cơ hội rời khỏi đất nước bị chiến tranh tàn phá. Đáng chú ý, ít nhất 7 người đã thiệt mạng trong tình trạng hỗn loạn ngoài tầm kiểm soát, bao gồm 2 người mang vũ trang bị lực lượng Mỹ bắn hạ và một số nạn nhân tử vong khi cố đu bám vào máy bay Mỹ nhưng bị ngã xuống đường băng. Những tàn dư sau khi Afghanistan mở sang bước ngoặt mới chưa rõ sẽ mang đến gam màu nào cho đất nước ở khu vực Trung Á. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã phải lập tức ra lời kêu gọi, dẫu là lựa chọn nào cho đất nước, thì cũng đều phải chấm dứt ngay mọi hành động thù địch ở Afghanistan và thành lập một chính phủ mới đoàn kết, có hệ thống và quan chức, bao gồm cả sự tham gia đầy đủ bình đẳng của những thành viên là phụ nữ. Các thành viên của Hội đồng Bảo an cho biết trong một tuyên bố trước báo giới rằng phải đảm bảo tính liên tục của thể chế và tuân thủ các nghĩa vụ quốc tế của Afghanistan, cũng như sự an toàn và an ninh của tất cả công dân Afghanistan và quốc tế bằng cách chấm dứt ngay lập tức bạo lực ở Afghanistan, khôi phục an ninh, trật tự dân sự và hiến pháp, cũng như các cuộc đàm phán khẩn cấp để giải quyết cuộc khủng hoảng quyền lực hiện tại ở đất nước và đạt được một giải quyết hòa bình. Hội đồng nhấn mạnh rằng một kết thúc bền vững cho cuộc xung đột ở Afghanistan chỉ có thể đạt được thông qua một giải pháp chính trị toàn diện, công bằng, lâu dài và thực tế nhằm duy trì quyền con người, bao gồm cả phụ nữ, trẻ em và dân tộc thiểu số. Hội đồng cũng kêu gọi các bên tuân thủ các quy tắc và tiêu chuẩn quốc tế về nhân quyền và chấm dứt mọi hành vi lạm dụng hay phạm pháp trong vấn đề này, bao gồm cả những nghĩa vụ liên quan đến việc bảo vệ thường dân. Họ nhấn mạnh tình hình cụ thể về tình trạng dễ bị tổn thương của các nhân viên nhân đạo và y tế, thông dịch viên và các nhà cung cấp dịch vụ quốc tế khác.
Các thành viên Hội đồng Bảo an còn kêu gọi tăng cường nỗ lực cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho Afghanistan và tất cả các bên cho phép tiếp cận nhân đạo ngay lập tức, an toàn và không bị cản trở cho các cơ quan nhân đạo của Liên Hợp Quốc và các tổ chức nhân đạo khác cung cấp hỗ trợ. Điều quan trọng mà Liên Hợp Quốc nhấn mạnh đó là tái khẳng định tầm quan trọng của việc chống khủng bố ở Afghanistan để đảm bảo lãnh thổ của Afghanistan không được sử dụng để đe dọa hoặc tấn công bất kỳ quốc gia nào, và rằng Taliban cũng như bất kỳ nhóm hoặc cá nhân Afghanistan nào cũng không được hỗ trợ những kẻ khủng bố hoạt động trên lãnh thổ của các quốc gia khác. Mặc dù hiện tại rất nhiều nước trên thế giới đang lên tiếng bày tỏ lo ngại về tình hình tại Afghanistan, thế nhưng theo Reuters, đại sứ Nga tại Afghanistan Dmitry Zhdanov đã dành lời khen cho lực lượng Taliban và nhận định tình hình Kabul đã an toàn hơn trong 24 giờ đầu tiên so với các chính quyền trước đó. Nga cho biết họ đã rất ngạc nhiên, giống như nhiều quốc gia khác, bởi tốc độ chớp nhoáng mà Taliban giành quyền kiểm soát đất nước, ngay cả khi lực lượng Mỹ vẫn đang cố gắng sơ tán công dân Mỹ. Phát biểu với đài phát thanh Echo Moskvy của Moscow, ông Zhdanov cho biết ông đã bị ấn tượng bởi các hành xử của Taliban cho đến nay, lặp lại lời khen có cánh rằng cách tiếp cận của họ là tốt, tích cực và có quy củ giống như một doanh nghiệp. Thậm chí vị đại sứ Nga cho rằng tình hình ở Kabul hiện nay dưới thời Taliban còn tốt hơn so với dưới thời Tổng thống Ashraf Ghani. Sau đó nêu ra vài ví dụ cụ thể như các trường học ở Kabul, bao gồm cả những trường dành cho nữ sinh, đã bắt đầu mở cửa trở lại. Ngoài ra, theo các thỏa thuận trước đó, Taliban cam kết sẽ bảo vệ các nhà ngoại giao Nga. Tiếp lời câu chuyện, Đại sứ quán Nga tại Anh đưa ra thêm quan điểm rằng việc Mỹ rút lui khỏi Afghanistan cho thấy ngôi sao địa chính trị của nước này đang suy yếu. Đại sứ quán Nga tại Anh đã đăng trên Twitter rằng thực tế khách quan là vị thế bá chủ của Mỹ đang lùi vào dĩ vãng trong bối cảnh các quan điểm chính trị của Nga và Trung Quốc đang được củng cố. Bên cạnh Nga, Trung Quốc thậm chí đã phát tín hiệu sẵn sàng hợp tác hữu nghị với Taliban, trong khi tại Pakistan, quốc gia từ lâu bị cáo buộc hỗ trợ Taliban, Thủ tướng Imran Khan khẳng định phong trào này đã phá vỡ xiềng xích nô lệ tinh thần ở Afghanistan. Nói riêng về Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani, sau thông tin ông bỏ trốn vào Chủ nhật tuần trước 15 tháng 8, hiện chưa rõ vị trí chính xác ông đang ở tại đâu. Trước khi rời đi cùng phu nhân và vài thành viên nội các của mình, ông Ghani nói rằng ông ra đi để không xảy ra cảnh đổ máu. Vậy câu hỏi đặt ra là tình hình hiện tại ở Afghanistan sau khi lực lượng Taliban tuyên bố giành chính quyền đang thực sự diễn ra như thế nào? Hãng tin Reuters dẫn lời một phóng viên thường trú tại Afghanistan cho biết, sau 24 giờ đầu tiên, đúng là cuộc sống ở thủ đô Kabul của Afghanistan đang trở lại bình thường và người dân đang mong đợi hòa bình lâu dài. Hồi đầu tuần, lực lượng Taliban được nhìn thấy đi tuần tra trên đường phố với các phương tiện thu giữ được từ lực lượng chính phủ. Các thành viên Taliban cũng thiết lập các chốt kiểm tra an ninh gần dinh tổng thống để duy trì trật tự. Còn hiện tại, theo ghi nhận của phóng viên thường trú tại đây cho biết, các nhân viên an ninh Taliban vẫn tiếp tục làm nhiệm vụ canh gác tại một số cơ sở quan trọng của chính phủ như dinh tổng thống và Bộ Quốc phòng. Ngoài ra, một số địa điểm công cộng đã mở cửa, một số trường học, cơ sở giáo dục đã hoạt động trở lại. Cuộc sống gần như đang dần trở lại bình thường. Tuy vậy, khi phỏng vấn người dân trên đường, phóng viên cho biết công chúng vẫn còn lo ngại, cư dân rất lo lắng rằng tình hình sẽ xấu đi, nhưng cho đến nay, điều đó tạm thời vẫn chưa xảy ra. Do vậy, họ bày tỏ sự lạc quan về tương lai và mong muốn hòa bình, ổn định lâu dài sẽ sớm được thiết lập với tất cả các bên cùng chung tay xây dựng một chính phủ cởi mở và hòa nhập càng sớm càng tốt. Những lo ngại về chế độ hà khắc dưới sự cai trị của Taliban không phải là vô cớ khi mà cách đây 20 năm, Taliban đã từng vẽ nên một bức tranh u tối về những luật lệ vi phạm nhân quyền đối với phụ nữ, trẻ em gái và cả những hình phạt tàn bạo lên các phạm nhân. Đặc biệt, lời cáo buộc từ Mỹ cho rằng Taliban là tên đầu sỏ bao bọc tổ chức Al-Qaeda, những kẻ gây ra sự kiện kinh hoàng ngày 11 tháng 9 năm 2001 tại New York sẽ vẫn là vết thương khó lành của lực lượng này trong mắt cộng đồng quốc tế. Tiếp tục bản tin sáng nay với một sự kiện nóng khác vừa được lực lượng vũ trang Philippines AFP thông báo. Theo người phát ngôn của lực lượng này, quân đội đã triệt hạ 16 tay súng nổi dậy ở tỉnh Tây Samar, miền trung Philippines vào hồi đầu tuần. Cụ thể, Đại tá Raman Zagala cho biết quân đội đã thực hiện chiến dịch phối hợp trên bộ, trên không và trên biển chống lại nhóm phiến quân Quân đội Nhân dân mới NPA tại thị trấn Dolores, dẫn đến cái chết của 16 tay súng. Lực lượng của chúng tôi hành động dựa trên thông tin chỉ điểm về nhóm nổi dậy NPA đang ẩn nấp và sản xuất hàng loạt chất nổ. Trích lời ông Zagala cho biết, tại căn cứ của phiến quân, lực lượng vũ trang Philippines đã tịch thu 19 khẩu súng cầm tay hỏa lực mạnh. Được biết, Tổng thống Rodrigo Duterte sau khi nhậm chức vào năm 2016 đã bắt đầu nối lại đàm phán với phe nổi dậy, vốn gây bất ổn khắp Philippines suốt hàng chục năm nay. Tuy nhiên, các cuộc đàm phán không đi đến đâu.
phiến quân NPA đã nổ ra giao tranh ác liệt với quân chính phủ từ năm 1969. Với quy mô hiện tại khoảng 3.000 tay súng, nhóm ly khai này chủ yếu tấn công quân chính phủ ở các vùng nông thôn hẻo lánh. Ở một diễn biến rối ren khác, Malaysia cũng đang phải vật lộn với thực trạng khó khăn giữa Covid-19 và suy thoái kinh tế, càng trầm trọng hơn sau khi Thủ tướng Muhyiddin Yassin từ chức vào hôm 16 tháng 8. Do vậy, Quốc vương Malaysia An Sultan Abdullah vào hôm thứ Ba 17 tháng 8 đã yêu cầu các nhà lãnh đạo từ các đảng phái khác nhau bình tĩnh, làm việc cùng nhau để giải quyết các vấn đề kinh tế và y tế mà đất nước đang phải đối mặt. Cùng lúc đó, Quốc vương cũng bắt đầu tìm kiếm một ứng cử viên tiềm năng để chọn mặt gửi vàng cho chức vụ tân thủ tướng. Trong khi chờ đợi, dẫu không nhận được nhiều ủng hộ từ Quốc hội, nhưng nhà vua của Malaysia sẽ tiếp tục là người quản lý đất nước cho đến khi một chính phủ mới được thành lập. Nói về một cuộc bầu cử công khai, Quốc vương Abdullah đã phản đối vì lo ngại sự lây lan của dịch bệnh. Thay vào đó, nhà vua sẽ bổ nhiệm một thủ tướng mà ông tin rằng có khả năng dẫn dắt đất nước. Theo hiến pháp, nhà vua sẽ có quyền bổ nhiệm tân thủ tướng trong số những nhà lập pháp được bầu ra. Hồi năm ngoái, nhà vua cũng đã chọn ông Muhyiddin cho vị trí lãnh đạo sau khi cựu thủ tướng Mahathir Mohamad bất ngờ từ chức. Để phù hợp với sắc lệnh của nhà vua, người phát ngôn của Quốc hội Malaysia hôm thứ Ba 17 tháng 8 đã yêu cầu các nhà lập pháp nộp một lá thư tới cung điện, nêu rõ sự lựa chọn của họ về thủ tướng tiếp theo. Trong khi đó, nhà vua nói với các nhà lãnh đạo chính trị rằng thủ tướng mới phải chiếm đa số trong Quốc hội, nhưng đường lối chính trị phải thay đổi. Theo Reuters, Malaysia đã rơi vào tình trạng xáo trộn chính trị kể từ khi Tổ chức Quốc gia Mã Lai Thống nhất UMNO, đảng cầm quyền lâu đời tại nước này, thất cử vào năm 2018 vì các cáo buộc tham nhũng. Tuy vậy, sự từ chức của ông Muhyiddin có khả năng sẽ trao lại cơ hội cho UMNO. Bộ Ngoại giao Iran mới đây đã cáo buộc chính phủ Mỹ cố gắng ngăn cản kiều bào Iran xây dựng mối quan hệ tích cực với quê nhà. Tehran kêu gọi Washington tuân thủ các bước cơ bản và tạo điều kiện cho công dân Iran di chuyển tự do theo ý muốn của họ. Nếu thực sự cảm thông với người Iran, tốt hơn hết, Mỹ hãy ngừng đe dọa, uy hiếp và giam giữ công dân nước chúng tôi. Trích lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh cho biết hôm 16 tháng 8. Phát biểu của ông Khatibzadeh là nhằm phản ứng với bản khuyến nghị hạn chế di chuyển được đặc phái viên Mỹ tại Iran Robert Malley đưa ra vào hôm 9 tháng 8. Trong đó, Mỹ khuyến cáo không đi đến Iran với lý do có nguy cơ cao bị bắt cóc và giam giữ tùy tiện cũng như nguy cơ nhiễm COVID-19. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden ban đầu chọn cách tiếp cận khác với chính phủ tiền nhiệm Donald Trump, nhưng sau đó lại ngựa quen đường cũ, áp dụng cách tiếp cận lỗi thời dựa trên nỗi sợ hãi vô lý đối với Iran. Ông Khatibzadeh còn nói, việc Mỹ gây ra nhiều trở ngại trong câu chuyện bàn bạc trao đổi tù nhân giữa hai nước, cho thấy Nhà Trắng dưới thời ông Biden còn tiến thêm một bước so với chính phủ tiền nhiệm để chính trị hóa, biến những vấn đề nhân đạo thành vấn đề an ninh quốc gia. Được biết, hôm 13 tháng 7, ông Ali Rabi, phát ngôn viên chính phủ Iran khẳng định đã thảo luận tích cực với Mỹ về trao đổi tù nhân. Theo đó, phía Tehran sẵn sàng phóng thích tất cả người Mỹ bị giam giữ nếu như Washington cũng hành động tương tự. Tuy nhiên, ngay cuối tuần đó, nhà đàm phán chính của Iran về hạt nhân, ông Abbas Araghchi viết trên Twitter rằng Mỹ và Anh đã ngừng thảo luận trao đổi tù nhân do họ muốn đặt điều kiện gây áp lực về nối lại đàm phán hạt nhân 2015 JCPOA. Quan chức Iran cho rằng Mỹ đã đồng ý trao đổi tù nhân nhưng rút lại cam kết vào phút chót. Trong khi đó, Hoa Kỳ bác bỏ thẳng thừng, tuyên bố chưa có bất kỳ thỏa thuận nào. Mặt khác, liên quan đến việc đưa các bên quay trở lại tuân thủ JCPOA, đến nay đã có 6 vòng đàm phán diễn ra ở thủ đô Viên của Áo kể từ tháng 4. Tuy nhiên, Mỹ và Iran vẫn còn nhiều bất đồng. Vòng đàm phán gần đây nhất kết thúc vào ngày 20 tháng 6 và hiện chưa có tiến triển gì mới. Chuyển sang một thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 của các nước trên thế giới. Theo Reuters, chính quyền ông Biden vừa công bố kế hoạch bắt đầu tiêm liều vaccine tăng cường phòng COVID-19 cho người Mỹ sớm nhất là vào giữa hoặc cuối tháng 9, trong khi chờ Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ cho phép. Các quan chức y tế trong chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tập hợp lại quan điểm chung rằng hầu hết mọi người nên tiêm nhắc lại 8 tháng sau khi họ hoàn thành việc tiêm chủng theo lộ trình ban đầu. Tờ New York Times trước đó đã đưa tin về diễn biến này. Các quan chức đang có kế hoạch đưa ra quyết định của chính quyền sớm nhất là trong tuần này. Với đối tượng cần được tiêm liều tăng cường đầu tiên có khả năng sẽ là cư dân viện dưỡng lão và nhân viên y tế tuyến đầu. Tiếp theo đó sẽ là những người cao tuổi khác ngoài cộng đồng.
Tuần trước, các cơ quan quản lý Hoa Kỳ đã cho phép Pfizer, Moderna và đối tác Đức BioNTech tiêm liều vaccine của phòng COVID-19 thứ 3 cho những người có hệ thống miễn dịch bị tổn thương, những người có khả năng được bảo vệ yếu hơn khỏi phác đồ 2 liều. New York Times cho biết mục tiêu của liều tăng cường là để tăng cường khả năng bảo vệ chống lại biến thể Delta của coronavirus. Tờ báo nói thêm rằng các quan chức cũng mong đợi những người tiêm vaccine 1 liều từ Johnson & Johnson cũng sẽ có phác đồ triển khai 1 liều bổ sung. Khép lại bản tin hôm nay bằng sự kiện thảm đỏ ra mắt phim bom tấn siêu anh hùng Marvel Shang-Chi và huyền thoại thập luân diễn ra hoành tráng ở Los Angeles hôm thứ Hai vừa qua. Phim mới của Marvel quy tụ dàn cast gốc Á như diễn viên hài Awkwafina, minh tinh màn bạc Dương Tử Quỳnh và nam diễn viên Samuel Liu, Lưu Tử Mộ, người thủ vai chính Shang-Chi. Từ thảm đỏ, diễn viên họ Lưu cho biết anh hy vọng nhân vật Shang-Chi sẽ được đón nhận và trở thành hình mẫu lý tưởng về người châu Á ở khắp nơi. Điều này có nghĩa là chúng ta cho bạn trẻ thứ mà tôi đã không bao giờ có, và hàng triệu người khác cũng chưa từng. Đó là cảm giác được thuộc về, đó là niềm hãnh diện về bản thân và xuất thân của mình. Vì vậy, chúng tôi đang rất hào hứng về bộ phim và không thể chờ được ngày phát sóng. Đạo diễn Destin Daniel Cretton cho biết, thực hiện một bộ phim về anh hùng châu Á và làm việc với dàn cast châu Á là một trải nghiệm rất đặc biệt. Ông nói, ngày nhỏ tôi đã không có một siêu anh hùng để nhập vai, vì vậy tôi cảm thấy vô cùng thú vị khi sáng tạo ra một nhân vật mà thế hệ gốc Á tương lai có thể cảm thấy ngưỡng mộ. Tài tử người Anh Ben Kingsley, người góp mặt trong Shang-Chi và huyền thoại thập luân với vai trò Trevor Slattery nổi danh, được fan chờ đón trong vũ trụ Marvel, cũng bày tỏ tuyệt vời khi bộ phim có thể ra mắt trong bối cảnh dịch bệnh. Đây giống như sự chào mừng chúng ta có thể tái hợp cùng nhau thay vì ở trong nỗi cô đơn. Thật tuyệt vời khi có mặt ở đây, rất tuyệt vời. Shang-Chi và huyền thoại thập luân sẽ ra rạp vào ngày 3 tháng 9 tới đây. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!